Cạch một cái, hai thanh thiên la sát này đã hợp thành một thanh binh khí hình thù kỳ quái. Đích Mục sở thị uy lực của thiên kiếp làm Hoài Diệt cũng phải lạnh cả sống lưng, mồ hôi chảy dài. Thiên kiếp hóa ra lại là một bộ chiến giáp đáng sợ như vậy sao? Chuyện không thể chần chừ, Hoài Diệt vội móc hàng ra ngay. Đại thiết trong tay được Hoài Diệt sử ra nhắm vào đám ngũ thú nhằm ngăn cản bọn chúng đuổi theo đám Hoài Không. Muốn bắt Hoài Không thì con đường ra biển nhanh nhất là ở đây, ta phải cố thủ ở nơi này. Nghĩ rồi Hoài Diệt liền đứng ra chắn ngay trước hẻm núi lối xuống bờ biển. Thấy Hoài Diệt hùng hổ như vậy, Thiết Cuồng Đồ liền buông lời mai mỉa. Hừ, với sức một mình ngươi thì có cản nổi được ta không? Ta ghét nhất những kẻ không biết tự lượng sức, cho nên ta cũng không tự mình làm chuyện này. Vừa nói Hoài Diệt vừa đưa tay vào túi áo lấy ra một cây sáo rồi thổi kèn ngay. Tín hiệu này là cái quái gì vậy? Nghe tiếng sáo, đám ngũ thú tỏ vẻ nghi hoặc, nhưng câu trả lời đã lập tức có ngay cho bọn chúng. Một bóng hung thú lông lá cùng tiếng gào man dợ xuất hiện làm Thiết đầu mặt xanh như đít ếch. Sau con tới đầu tiên thì có rất nhiều con báo khác xuất hiện thành bầy. Những con báo này chia ra các hướng vây lấy thầy trò Thiết Cuồng Đồ. Ở đâu ra mà lại nhiều huyết báo thế này? Đám ngũ thú dù võ công cao cường nhưng nhìn thấy hung thú thì cũng kinh sợ đôi phần. Thiết Cuồng Đồ nhìn thấy dị cảnh này cũng tỏ ra rất đỗi ngạc nhiên. Thì ra nhà ngươi đã sớm thuần phục được đám súc sinh này rồi. Công lực của nhà ngươi tăng nhanh như vậy có phải là nhờ máu của chúng? Nhớ lại chuyện khi xưa, sau khi Hoài Diệt biết Hoài Không đã giết được huyết báo vương thì cay cú lắm. Anh ta lại một lần nữa lần mò tới dốc báo để đánh nhau với chúng. Thông tin về việc Hoài Không tay không đả báo làm Hoài Diệt rất sốc. Anh ta quyết chí không để thua đệ đệ của mình. Kết quả là sau một ngày một đêm huyết chiến thì rất nhiều con báo đã bị Hoài Diệt đánh cho trọng thương. Hoài Diệt cũng không khá hơn, anh ta bị bầy báo cào cắn thương tích đầy người. Chiến đấu lâu như vậy nhưng anh ta vẫn không ngã xuống. Qua cuộc chiến này anh ta lần đầu đã hiểu được tiềm lực trong con người của mình. Mệt mỏi và đói khát, anh ta đã uống không ít máu của huyết báo chảy trên mặt đất. Sau khi uống máu của huyết báo trở về, những vết thương trên người Hoài Diệt mau chóng lành lại nhanh hơn bình thường. Ngoài ra anh ta còn phát hiện thấy công lực của mình cũng gia tăng thêm không ít. Từ đó ăn quen bén mùi, Hoài Diệt thường xuyên ghé dốc báo để đánh nhau với những con hung thú này. Những trận huyết chiến không khoan nhượng này đối với Hoài Diệt mà nói thật sự là trải nghiệm luyện tập rất tốt. Sau mỗi trận huyết chiến, sức mạnh và kỹ năng của Hoài Diệt cũng tăng lên không ngừng. Chưa đầy nửa năm, Hoài Diệt đã như thoát thai hoán cốt, trở thành một con người khác. Lũ báo bị Hoài Diệt hành cho mắc mệt cũng không còn dám đấu với anh ta nữa. Bọn chúng không còn tấn công Hoài Diệt mà còn quy phục anh ta như thú cưng. Bầy báo nghe hiệu lệnh của Hoài Diệt thì cả đàn liền vây lấy Thiết Cuồng Đồ tấn công ngay. Thiết Cuồng Đồ thấy Hoài Diệt chơi nhây thì ngứa hết cả mắt. Hôm nay sẽ không chừa một mạng sống nào, kể cả lũ súc sinh này cũng vậy. Thiết Cuồng Đồ thi triển bộ pháp làm thiên kiếp cũng xoay gấp theo mình. Lưỡi đao của thiên la sát sắc bén ngụy dị khiến bầy báo tử thương liên tiếp. Không một con báo nào chạm được vào người của Thiết Cuồng Đồ. Hoài Diệt nhìn thảm cảnh của lũ báo mà mồ hôi trán chảy ra thành hàng. Thiên kiếp xem thì tròn láng bóng bẩy, nhưng mỗi vị trí trên chiến giáp này đều có những chỗ sắc bén vô cùng. Khắp người của hắn ta giống như một tuyệt thế thần binh vô cùng bén nhọn. Thiên kiếp, đúng là ta đã đánh giá thấp ngươi rồi. Hoài Diệt, đã tới lượt của ngươi rồi đấy. Hoài Diệt đang bần thần đơ người vì sự khủng khiếp của thiên kiếp thì Thiết Cuồng Đồ liền ló mặt ra gọi kêu anh ta về với thực tại. Thiết Cuồng Đồ vừa la vừa lao người tới thì Hoài Diệt cũng lập tức xuất thủ ngay. Chỗ yếu hại nhất của thiên kiếp có lẽ là bản mặt của hắn. Nhận định xong thì thiết đai trong tay của Hoài Diệt liền như con mãng xà liên tiếp tấn công nhắm mặt của Thiết Cuồng Đồ mà bổ. Thiết Cuồng Đồ trong tay có thiên la sát nên việc nghênh đỡ cũng không mấy khó khăn. Tiếng binh khí va chạm quán cùng kình lực của hai đại cao thủ làm đám ngũ thú không chịu nổi phải thoái lui ra sau, không dám đứng gần. Trước mặt của thiên kiếp thì mọi loại binh khí đều chỉ là phế vật mà thôi. Đi cùng tiếng hét của Thiết Cuồng Đồ là một chiêu toái thiết luyện. Kình chiêu được sử ra từ thần binh thiên kiếp tạo ra chấn lực kinh người làm thiết đai trên tay Hoài Diệt lập tức bị đánh cho tan nát. Chịu chết đi con trai. Binh khí không còn, Hoài Diệt lúc này chỉ còn biết chờ Thiết Cuồng Đồ ban cho cái chết. Thiên la sát từ trên cao chém xả xuống bả vai của Hoài Diệt. Thiên la sát vừa nhấn vào vai của Hoài Diệt thì gương mặt của Thiết Cuồng Đồ chợt xuất hiện vẻ thất kinh. Thiên kiếp, sao lại như vậy chứ? Tiếng thét của Hoài Diệt khi chúng chiêu vang vọng cả một vùng biển. Tên đầu hói Mao Tử thủ hạ của Hoài Diệt nghe thấy thì hoảng hốt lo lắng vô cùng. Con thuyền nhỏ vẫn từ từ rời đi, không hề có ý định quay đầu. Bên trong Hoài Không lúc này cũng đã hồi tình trở lại. Ô, là Bạch Linh, Tuyệt Thế Hảo Kiếm cũng ở đây. Hoài Không đảo mắt nhìn quanh thì chỉ thấy sư muội đang nằm bất tỉnh, còn Tuyệt Thế Hảo Kiếm cũng không bị đoạt đi thì lấy làm lạ lắm. Thấy Hoài Không bò dậy, Mao Tử liền lên tiếng, cậu tỉnh lại thì quá là tốt rồi. Bạch Linh là bị điểm huyệt nên hôn mê sâu, cậu mau mau giải huyệt cho cô ấy đi. Hoài Không nghe Mao Tử nói vậy thì liền giải huyệt cho Bạch Linh. Vừa lờ mờ mở mắt ra, Bạch Linh đã gọi ngay tên của Hoài Diệt.
Ta không phải là đại ca mà là Hoài không? Tại sao ta lại ở đây vậy? Các ông định đưa tôi đi đâu? Hoài Diệt đâu rồi? Bạch Linh tỉnh dậy chả biết chuyện gì đang diễn ra nên hoảng hốt hỏi dồn. Bản thân ta cũng rất muốn biết điều đó. Hoài không cũng không hơn gì Bạch Linh nên anh ta quay sang hỏi Mao Tử. Chúng ta đang đi đâu vậy? Còn đại ca của ta đâu? Nghe Hoài không hỏi về Hoài Diệt, chợt toàn thân Mao Tử run lên cùng gương mặt hết sức bi thảm. Biểu hiện này của Mao Tử khiến Hoài không cũng cảm nhiễm được. Trong lòng anh ta bỗng trống rỗng cùng nỗi bi thương đan chéo vào nhau. Tiếp chuyện ở Dốc Báo. Sau khi Hoài Diệt lãnh đủ một đòn của Thiên La Sát thì chấn lực hùng hậu do thiên kiếp tạo ra cũng làm cho cả mỏm đá lớn bị sụp xuống. Thiết Cuồng đổ chân vẫn được đặt trên mặt đất, còn Hoài Diệt thì như bao cát hòa vào đất đá rơi thẳng xuống biển. Trong khi rơi xuống, Hoài Diệt không quên hướng ánh mắt về phía con thuyền nhỏ. Trên con thuyền đó đang chờ tất cả những gì mà anh ta có và quý trọng hơn bất cứ thứ gì trên đời. Mao Tử từ xa nhìn thấy Hoài Diệt cùng đất đá rơi xuống, nhưng ngoài sự hoảng hốt ra ông ta không hề có hành động gì, vẫn cứ chăm chú lái con thuyền rời xa Thiết Tâm Đảo. Sao cơ, huynh ấy chết rồi, tại sao ngươi không quay lại cứu huynh ấy? Chủ nhân từng dặn đi dặn lại tôi phải đưa bằng được hai người rời khỏi Thiết Tâm Đảo. Đây là tâm nguyện duy nhất của chủ nhân trước khi chết nên tôi không thể làm khác, tôi phải hoàn thành tâm nguyện của chủ nhân. Bị Bạch Linh quát tháo trách móc, Mao Tử đành phải nói thật giải thích với cô ta. Không, Hoài Diệt sao mà chết dễ dàng như thế được chứ? Không thể nào, không thể nào. Đón nhận hung tin, Bạch Linh mất hết tinh thần, cô ta đau xót quỳ xuống sàn thuyền khóc lóc thảm thiết. Hoài không đứng bên cũng đau đớn không kém, nhưng thay vì than khóc như đàn bà thì gương mặt của anh ta đã lại có những chuyển biến kinh người. Gương mặt hiền từ bad boy được thay bằng những nếp nhăn do trao mày quá độ cùng ánh mắt sắc lạnh như dao cạo nhìn về Thiết Tâm Đảo. Ba kẻ này đau khổ cũng không được lâu vì khách khứa lại tìm tới họ rồi. Một sợi xích đi cùng quả chùy hình đầu lâu này cho họ biết rằng Thiết Trần cùng đám mộ thú đã đuổi kịp bọn họ. Cột của con thuyền nhỏ lập tức bị kéo gãy đôi. Bọn chúng đuổi theo tới nơi rồi. Hê hê, để bọn ta xem các ngươi chạy làm sao được nữa nào. Nhìn về phía xa xa, ba người thấy một chiếc thuyền lớn đang phóng như bay về phía họ. Con thuyền rẽ sóng nhanh chóng đuổi kịp là nhờ đàn cá voi trợ lực kéo nó đi. Trên mũi thuyền kẻ đang la lá đó chính là Thiết Cước. Mao Tử chưa biết phải làm gì thì Hoài không đã xúi dại anh ta làm liều. Mao Tử cũng ông ứng bà hành làm theo khiến đám mộ thú hết sức bất ngờ. Quái, sao thuyền của Hoài không lại đột nhiên quay về phía chúng ta vậy kìa? Chính chúng đã hại sư huynh, ta phải trả thù cho huynh ấy. Con thuyền nhỏ quay lại thì Bạch Linh đã giành đứng ở đầu thuyền trông rất hổ báo cáo trồn, thấy gái xinh Thiết Cước liền rú lên thích thú. Con A Đầu đó chính là Bạch Linh, quả đúng là tuyệt sắc giai nhân, hãy mau tới đây mà trả thù cho sư huynh nhà ngươi đi. Không cần Thiết Cước phải hối, Bạch Linh đã thò tay vào trong áo rút ra một cái gì đó giống như ống thép, cô ta kéo mạnh một đầu thì nó liền dài ra như cái cần anten. Khoảng cách vừa thích hợp, Bạch Linh đã ngay lập tức nhảy lên tấn công bọn ngũ thú. To be continued.